Fabio Quartararo càng ngày càng mất kiên nhẫn với Yamaha khi mà anh đã có những động thái quyết liệt hơn, mạnh mẽ hơn để buộc Yamaha cũng phải mạnh mẽ hơn và quyết liệt hơn trong dự án Yamaha V4 của mình. Yamaha V4 thì chúng ta đã nói với nhau khá là nhiều rồi. Trước khi mà kênh YouTube của mình bị mất thì mình cũng đã có rất nhiều video nói về dự án động cơ V4 của Yamaha ở MotoGP. Và trong kênh mới này thì mình cũng đã có một vài video, mình nhớ là như vậy, về động cơ V4 của Yamaha. Thực sự thì không còn lối thoát nào cho Yamaha vào thời điểm hiện tại. Họ chỉ có một cứu cánh duy nhất, đó là động cơ V4. Điều này cũng hết sức là dễ hiểu thôi, tại vì 4 hãng xe còn lại đều sử dụng động cơ V4 thì không hà cớ gì mình lại đi sử dụng động cơ 4 xi lanh thẳng hàng, một động cơ mà Yamaha đã có rất nhiều kinh nghiệm, và chính động cơ này cũng mang lại rất nhiều vinh quang cho Yamaha trong kỷ nguyên MotoGP từ năm 2002 cho đến lần cuối là vào năm 2021 khi mà tay đua người Pháp lên ngôi vô địch. Không phải là động cơ 4 xi lanh thẳng hàng yếu so với động cơ V4, mỗi động cơ đều có điểm mạnh và điểm yếu riêng, nhưng mà trong bối cảnh hiện tại với sự phát triển không ngừng nghỉ của bộ cánh khí động học thì động cơ V4 có lợi hơn trong việc khai thác những điểm mạnh của bộ khí động học này. Sức mạnh mạnh hơn làm cho việc thoát khỏi những cản trở liên quan đến lực cản của những bộ khí động học này dễ dàng hơn với động cơ V4. Trong khi đó thì động cơ 4 xi lanh thẳng hàng nó sẽ yếu hơn ở khía cạnh này. Những điểm mạnh của động cơ 4 xi lanh thẳng hàng, chẳng hạn như là vào cua mượt mà, trước đây động cơ này thực sự trứ danh với lối chạy mượt mà, nhưng mà bây giờ việc vào cua đã được thực hiện ở một hình thái khác, ở một phương thức khác với động cơ V4. Động cơ V4 bây giờ với những bộ cánh và trọng tâm xe thấp như thế thì vẫn vào cua mượt mà chẳng kém gì so với động cơ 4 xi lanh thẳng hàng khi mà không có những bộ cánh. Nếu như không có những bộ cánh khí động học, chúng ta quay về trước thời điểm 2015, chúng ta thấy là động cơ 4 xi lanh thẳng hàng vẫn là một lợi thế rất rõ rệt so với động cơ V4 ở những khúc cua. Giống như một lão tiền bối ở MotoGP đã từng nói là chúng ta sử dụng sức mạnh của động cơ một lần ở trên một vòng thôi, ở trên đường thẳng một lần một vòng thôi, nhưng mà động cơ 4 xi lanh thẳng hàng thì có thể được sử dụng rất là nhiều lần qua những khúc cua. Nhưng mà quay lại chuyện cũ thì khí động học đã làm cán cân lực lượng thay đổi rất là nhiều. Yamaha và Fabio Quartararo thực sự là đã bên nhau trong những ngày tháng rất là vinh quang, và sau đó thì cũng bên nhau trong những ngày tháng hết sức là khốn khó. Vào thời điểm này, cho dù có những tiến triển, cho dù có những bước đi lên, cho dù có những ánh sáng ở cuối đường hầm, nhưng mà thực sự thì không biết bao giờ Yamaha mới có thể quay trở lại với vinh quang như là những mùa giải trước đây. Chắc chắn mùa giải năm nay, mùa giải năm sau và ở mùa 2027 trở về sau nữa, những chiếc xe của Ducati vẫn sẽ là một thế lực chưa thể bị xô ngã, chưa thể bị đánh bại, và cộng với nhân tố Marc Marquez nữa thì Quartararo và Yamaha hay là những hãng xe Nhật Bản thực sự rất là khó để mà xô đổ sự thống trị của Ducati. Nếu như Fabio Quartararo chạy một chiếc xe giống như Marc Marquez thì không biết chuyện gì xảy ra. Nhưng mà vào thời điểm hiện tại thì Yamaha và Quartararo đang kìm chân nhau vậy đó. Không phải là Quartararo kìm chân Yamaha, mà đúng hơn là Yamaha đang kìm chân Quartararo. Quartararo đang trải qua những năm tháng tốt đẹp nhất trong sự nghiệp của mình với một chiếc xe không hề có tính cạnh tranh. Và đến khi mà Quartararo hết hợp đồng với Yamaha
vào năm 2026 thì anh đã 28 tuổi rồi, và lúc đó anh buộc phải đưa ra một quyết định rất lớn trong sự nghiệp của mình. Đó là tiếp tục với Yamaha hay là rời đi với một chiếc xe cho anh chiến thắng, cho anh podium, cho anh cơ hội để mà giành chức vô địch tiếp theo. Chứ bây giờ thực sự là nếu như tiếp tục với Yamaha hết 2026 rồi, giả sử ký thêm 2 năm nha anh em, thì lúc đó Yamaha và Quartaro đã ở bên nhau gần như là cả một thập kỷ. Lúc đó thì Quartaro cũng đã 30 tuổi rồi, và với 10 năm cầm lái một chiếc xe thì qua 30 tuổi rồi, sự thay đổi về kiểu cách dáng chạy này kia cũng sẽ khó hơn rất là nhiều. Thay đổi bây giờ, chúng ta làm quen với chiếc xe mới, chúng ta làm quen với một môi trường mới, chúng ta tập theo một cách chạy mới thì có thể là dễ dàng hơn. Nhưng mà qua 30 rồi thì mọi thứ nó cứ kiểu như là lười thay đổi đó anh em. Vào thời điểm hiện tại, các kỹ sư Nhật Bản không muốn đẩy động cơ V4 này đi đến giới hạn của nó, kiểu như là sợ nó bị hư hoặc là sợ nó bị làm sao đó. Và những tay đua Yamaha Factory cũng chưa có cơ hội để mà trải nghiệm động cơ này. Quartaro cũng chỉ là nghe lời phát biểu của Augusto Fernandez là tay đua test rider của Yamaha mà thôi, chứ cũng không biết là nó như thế nào, và kết quả chạy thử thì nó cũng không nhanh hơn so với chiếc M1 hiện tại. Những chiếc xe của Ducati này, của KTM này, của Aprilia đều có khung sườn khác nhau, nhưng mà kết quả của họ cũng rất là khác nhau. Thì điều đó theo Quartaro chỉ đến từ một lý do thôi, đó là động cơ. Động cơ, tất cả những hãng xe mình vừa kể trên đều sử dụng động cơ V4, và khi mà combat với những chiếc xe này thì thực sự rất là khó cho Quartaro. Anh không thể nào mà chạy theo cách mà mình muốn được, mà chạy theo cách của chiếc xe muốn. Quartaro đã giành pole 4 lần ở mùa giải năm nay. Đây là một thành tích theo mình là phi thường, xét trong bối cảnh là Marc Marquez giành tới 7 pole và Bagnaia giành 1 pole. Không có tay đua nào khác giành pole ngoài 3 tay đua mà mình vừa kể. Thì đó là một điều mình nghĩ rất xuất sắc với tay đua người Pháp. Nhưng khi mà vào đua thì những cái vị trí pole đó nó không có nhiều ý nghĩa với tay đua người Pháp và Yamaha. Anh cứ bị những chiếc xe V4 khác vượt qua. Điểm sáng duy nhất là chúng ta thấy là ở chặng Anh khi mà anh dẫn đầu, nhưng mà sự cố kỹ thuật đã khiến anh mất đi chiến thắng đầu tiên sau 3 năm. Lần cuối mà Quartaro giành chiến thắng là ở chặng Đức 2022, rất là lâu rồi đúng không anh em? Nên hoàn cảnh bây giờ thì đi cũng chẳng được mà ở cũng không xong. Quartaro đang mắc kẹt trong cái bẫy của chính mình và trong cái bẫy của Yamaha. Có thể là những lời hứa hẹn của Yamaha đủ mạnh, nhưng mà những hành động của họ chưa quyết liệt để mà mang lại nụ cười cho tay đua người Pháp. Anh em thấy hoàn cảnh của Yamaha và Honda, xin lỗi anh em, hoàn cảnh của Yamaha và Quartaro như thế nào thì hãy để vào trong phần bình luận của video này nha.